sẽ có nhiều quốc gia nối gót El Salvador trong năm 2022. Australia sử dụng công nghệ blockchain để cải thiện chuỗi cung ứng nước sạch. Pakistan đang tìm cách cấm tất cả các giao dịch tiền điện tử. Nhà phát triển chuỗi chéo bác bỏ lại lập luận của Vitalik Buterin. Các bạn đang đến với bản tin chuyển động crypto 24 giờ. Sau đây là những thông tin chi tiết. Trong một báo cáo gần đây, Fidelity nói rằng có nhiều cơ hội để nhiều quốc gia có chủ quyền mua được Bitcoin trong năm nay. Năm vừa qua được đánh dấu bởi những thay đổi lớn làm rung chuyển ngành công nghiệp tiền điện tử, sự gia tăng của NFT, GameFi và việc áp dụng tổ chức đã đưa tiền điện tử trở thành xu hướng chủ đạo, đẩy vốn hóa thị trường của ngành lên mức cao nhất mọi thời đại. Ngoài hành động giá thì tác động lớn nhất được thực hiện ở sự công nhận của chính phủ và cơ quan quản lý. Trong đợt tổng kết tài sản kỹ thuật số năm 2021, Fidelity Investment nói rằng những phát triển quy định được quan sát trong năm nay không thể bị phản đối nhiều hơn. Mặc dù vẫn còn quá sớm để nói con đường nào thành công hơn, công ty cho biết lý thuyết trò chơi đặt cược cao sẽ dẫn đến nhiều quốc gia hơn theo El Salvador và áp dụng tiền điện tử. Fidelity nói rằng nỗ lực của Trung Quốc để cấm tất cả những thứ liên quan đến tiền điện tử sẽ dẫn đến sự mất mát đáng kể của cải và cơ hội. Một dự án mới ở miền Bắc Australia đang sử dụng công nghệ blockchain để cải thiện chuỗi cung ứng nước sạch. Hơn 1.000 nông dân ở phía đông bắc bang Queensland đã hợp tác với công ty blockchain Civic Ledger và các nhóm khác cho dự án nhằm giải quyết các vấn đề an ninh nước ngày càng tăng cao và bảo vệ quyền tiếp cận công bằng với nước. Theo một thông cáo báo chí được biết đến với cái tên gọi Water Ledger, người ta hy vọng sổ cái có thể giảm chi phí giao dịch, cải thiện hiệu quả của các quy trình thương mại và tăng tính minh bạch của thị trường nước sạch khi nó đi vào hoạt động vào giữa năm 2022. FTX US và Bitstamp USA muốn cung cấp các sản phẩm giao dịch chứng khoán cho khách hàng của họ, cạnh tranh trực tiếp với Robinhood và eToro. Theo báo cáo từ Bloomberg, cả hai sàn giao dịch đều đang tinh chỉnh lại các chi tiết để bước vào thế giới tài chính truyền thống. Nếu kế hoạch của họ thành hiện thực, cả FTX và Bitstamp sẽ cung cấp các dịch vụ đủ đa dạng để khách hàng của họ tập trung một lượng đáng kể tài sản dưới sự giám sát của họ. Không rõ liệu cả hai nền tảng muốn đăng ký để trở thành sàn giao dịch chứng khoán hay nhà môi giới. Tuy nhiên, điều quan trọng cần lưu ý là mặc dù cả hai nền tảng đều yêu cầu một quy trình quản lý tẻ nhạt, nhưng sự đồng thuận chung là trở thành nhà môi giới như Robinhood dễ dàng hơn một sàn giao dịch như Nasdaq. Trong quá khứ, FTX đã chơi với thị trường chứng khoán, mang đến cho khách hàng cơ hội giao dịch cổ phiếu mã hóa trên blockchain, đại diện cho giá của các công ty SP500 lớn. Tuy nhiên, áp lực pháp lý đã tác động tiêu cực đến các sản phẩm này. Theo một báo cáo mới từ Kaspersky, nhóm hack của Triều Tiên có tên gọi là Brunorov đã liên kết với nhóm tội phạm mật mã lớn Lazarus, vốn được biết đến là có quan hệ chặt chẽ với Triều Tiên trong quá khứ. Ban đầu nó nhắm mục tiêu vào các ngân hàng và mạng thanh toán SWIFT, nhưng hiện tại Brunorov đã chuyển trọng tâm của mình sang chỉ các doanh nghiệp tiền điện tử thay vì các ngân hàng truyền thống, Kaspersky nói. Brunorov đã mạo danh một số doanh nghiệp tiền điện tử hiện có bao gồm chi nhánh thương mại của Cardano, Umogo và công ty Digital Currency Group ở New York VC. Nó cũng đã mạo danh Benos, Coinsquare và Decrypt Capital và Coinbase. Nhóm cũng sẽ thay thế các tiện ích bổ sung ví của trình duyệt, chẳng hạn như MetaMask, bằng các phiên bản bị xâm phạm. Những chiến lược này cho phép công ty ăn cắp tiền của công ty cũng như thiết lập một cơ sở hạ tầng giám sát rộng lớn, thông báo cho các nhóm giao dịch lớn. Bộ Tài chính Hoa Kỳ cho rằng Brunorov cùng với cả Lazarus và các nhóm con khác đã đánh cắp 571 triệu đô la tiền điện tử từ 5 sàn giao dịch từ tháng 1 năm 2017 đến tháng 9 năm 2018. Trong khi đó, công ty phân tích Chainalysis ước lượng tin tặc Triều Tiên đã đánh cắp 400 triệu đô la Mỹ vào năm 2021. Trung Quốc đang có kế hoạch vạch ra ranh giới rõ ràng giữa tiền điện tử và mã thông báo NFT. South China Morning Post đưa tin, mạng dịch vụ dựa trên blockchain BSN, một dự án blockchain do chính phủ hậu thuẫn ở Trung Quốc, đang làm việc trên cơ sở hạ tầng để hỗ trợ các doanh nghiệp và cá nhân xây dựng nền tảng và ứng dụng để quản lý NFT, với tên gọi chính thức là BSN Distributed Digital Certificate (BSNDDC). Dự án nhằm hỗ trợ triển khai các NFT không phải là tiền điện tử bằng cách cung cấp các giao diện lập trình ứng dụng để phát triển các ứng dụng và cổng thông tin người dùng, trong đó tiền fiat sẽ là phương thức thanh toán duy nhất. NFT không gặp rắc rối pháp lý ở Trung Quốc, miễn là chúng không được sử dụng với Bitcoin hoặc các loại tiền điện tử khác. Ngân hàng nhà nước Pakistan SBP được cho là đang tìm cách cấm tất cả các giao dịch tiền điện tử ở quốc gia này.
Tòa án tối cao Sindh của Pakistan đã tổ chức một phiên điều trần liên quan đến vấn đề pháp lý của tiền điện tử trong nước, trong đó có một số cơ quan chức năng Pakistan, bao gồm cả SBP, đã đệ trình một tài liệu lên tòa án, cho rằng tiền điện tử như Bitcoin là bất hợp pháp và không thể được sử dụng cho thương mại. SBP cũng đã đề cập đến một số cuộc điều tra chống lại các sàn giao dịch tiền điện tử của cơ quan điều tra liên bang FIA, Viện dẫn rủi ro bảo vệ nhà đầu tư cũng như các mối lo ngại về rửa tiền và khủng bố. Mặc dù SBP đã đề xuất một lệnh cấm toàn diện đối với tiền điện tử, nhưng Tòa án tối cao Sindh vẫn chưa ra lệnh cấm các giao dịch tiền điện tử ở Pakistan. Thay vào đó, tòa án đã đưa ra lệnh rằng các đơn kháng cáo của ngân hàng phải được gửi đến các bộ tài chính và luật. Cơ quan này sẽ đưa ra quyết định cuối cùng về tình trạng pháp lý của tiền điện tử trong nước và liệu lệnh cấm tiền điện tử có hợp hiến hay không. Tuần trước, Vitalik Buterin, người đồng sáng lập Ethereum ETH, đã lên tiếng không tán thành về sự xuất hiện của các cầu nối xuyên chuỗi với lý do các lỗ hổng bảo mật do sự phụ thuộc lẫn nhau của chúng. Tuy nhiên, trong những ngày sau đó, các nhà phát triển làm việc trên công nghệ chuỗi chéo phần lớn đã bác bỏ sự hoài nghi của anh ấy. Trong một tuyên bố mới đây, Kadan Stedman, giám đốc công nghệ của blockchain hoán đổi nguyên tử Komodo, đã trả lời bình luận của Vitalik: "Điều cuối cùng chúng ta cần là sự phân quyền thực sự. Ví dụ, thay vì dựa vào một hoặc hai cầu nối đáng tin cậy có một điểm lỗi, tốt hơn là chúng ta nên hướng tới một tương lai nơi chúng ta có thể cầu nối an toàn, không tin cậy và kiểm duyệt sự bền vững." Stedman nhắc lại, khả năng tương tác chuỗi chéo là tương lai và cả mạng lưới hệ sinh thái đa chuỗi như Polkadot, DOT và Cosmos ATOM cũng như các sàn giao dịch phi tập trung nguyên tử đều có thể phá vỡ quy mô kinh tế của Ethereum. Để hỗ trợ tuyên bố, Stedman trích dẫn khí gas đã đắt đỏ trên blockchain là lý do tại sao người dùng thích các lựa chọn thay thế. Một công cụ tăng tốc khởi động tập trung vào tiền điện tử đang trở thành một tổ chức tự trị phi tập trung DAO, tập trung vào các dự án và sáng kiến Web3. DeFi Alliance đã công bố việc chuyển đổi vào thứ Năm, đổi thương hiệu thành Alliance DAO với sự giúp đỡ của hàng trăm nhà xây dựng từ khắp các không gian công nghệ và tiền điện tử. Dan Land, trưởng phòng kiến trúc DAO tại DeFi Alliance, cho biết trong một email gửi tới The Block: "Chúng tôi cũng đặt mục tiêu thu hút các cộng tác viên DAO khác, nhà xây dựng, chuyên gia chủ đề và nhà cung cấp dịch vụ tham gia để hỗ trợ cho những người sáng lập Web3. Hơn 300 nhà đầu tư đã tham gia tổ chức tự trị phi tập trung trong vòng đầu tiên của nó, đóng góp khoảng 50 triệu đô la. Sau đây là một số tin vắn đáng chú ý trong ngày. Shiba Inu đã đưa ra một tuyên bố liên quan đến việc niêm yết thêm các hợp đồng giả mạo mã thông báo SHIB trên CoinMarketCap. Như đại diện chính thức của SHIB đã báo cáo, các địa chỉ nói trên được thiết kế để bán tiền điện tử Shiba Inu, nhưng có nhiều khả năng có các hợp đồng được liệt kê trên trình theo dõi là giả mạo và đang hoạt động như một trò lừa honeypot cho những người ủng hộ Shiba Inu, những người không muốn sử dụng chuỗi chính để mua mã thông báo. Gã khổng lồ ô tô điện Tesla đã bắt đầu định giá một số sản phẩm của mình bằng Dogecoin. Theo dữ liệu của CoinMarketCap, giá của đồng tiền lấy cảm hứng từ Shiba Inu đã tăng hơn 12%. Một số người dùng Twitter, bao gồm cả người đồng sáng lập Dogecoin, Billy Marcus, đã phát hiện ra biểu tượng Doge bên cạnh Tesla Cyber Whistle và khóa thắt lưng Giga Texas vào đầu ngày hôm nay. Thẩm phán tòa án Hoa Kỳ Sarah Nedbron đã đề nghị đẩy thời hạn phát hiện trong vụ việc giữa Ủy ban Chứng khoán và Giao dịch Hoa Kỳ và công ty chuỗi khối Ripple có trụ sở tại San Francisco đến ngày 28 tháng 2. Việc gia hạn đã được các bên cùng yêu cầu để tiến hành bổ sung tiền gửi. 8 nhân chứng chuyên môn vẫn chưa làm chứng do hạn chế đi lại và các vấn đề cá nhân. Giai đoạn khám phá chuyên gia dự kiến kết thúc vào ngày 19 tháng 1. Tether đã thêm 3 địa chỉ Ethereum khác giữ số stablecoin USDT trị giá hơn 150 triệu đô la giữa chúng vào danh sách đen. Là một công ty tập trung, Tether có thể đưa danh sách đen các địa chỉ mà họ tin rằng có liên quan đến tội phạm, rửa tiền hoặc vì bất kỳ lý do nào khác. Đây là 3 địa chỉ đầu tiên được Tether đưa vào danh sách đen năm 2022. Tether chưa tiết lộ vì sao 3 địa chỉ mới lại được đưa vào danh sách đen. Tuy nhiên, họ đã sử dụng quyền lực của mình để đưa vào danh sách đen các địa chỉ liên quan đến các cuộc tấn công mạng và điều tra thực thi pháp luật. Thị trường tiền điện tử chiều nay vẫn đang hoạt động một cách chậm chạp khi vốn hóa toàn cầu vào lúc 17 giờ là 2.16 nghìn tỷ đô la, tiếp tục đà giảm 2% so với cùng giờ ngày hôm trước. Bitcoin trao đổi tại 42.658 đô la, điều chỉnh gần 3%. Ethereum giao dịch ở mức 3.268 đô la, mất hơn 3,2% giá trị. Binance Coin là 481 đô la. CryptoLeaks VN xin cảm ơn nhà tài trợ CRVN Capital đã đồng hành cùng với chương trình. Quý khán thính giả đừng quên like, share và đăng ký kênh để ủng hộ CryptoLeaks VN. Chúng tôi xin chào và hẹn gặp lại.